Một đống giàn giáo đổ nát, những thanh thép xiên xẹo, bê tông vỡ vụn dưới ánh đèn pha chói lòa của xe cứu hộ. Một cánh tay lòi ra từ đống đổ nát, bất động. Chú chó nghiệp vụ to lớn, bộ lông đen tuyền, đang sủa một cách điên cuồng, hé lộ một sự thật kinh hoàng. Nó không hề sủa vào đống đổ nát nơi có thi thể nạn nhân. Nó đang đứng cách đó cả chục mét, và mõm của nó đang chỉ thẳng vào một chồng bao xi măng mới tinh, còn nguyên đai nguyên kiện. Một tai nạn lao động thảm khốc, hay một màn kịch hoàn hảo được che đậy bởi hàng tấn bê tông và những lời dối trá. Mọi chuyện bắt đầu vào một buổi sáng định mệnh, khi tiếng gầm rú của sắt thép sụp đổ đã xé toang sự yên tĩnh của cả một khu phố. Một người vợ gào khóc thảm thiết. Gương mặt lạnh như tiền, không một giọt nước mắt của gã chủ thầu xây dựng. Những tập hồ sơ được đóng lại với dòng chữ tai nạn lao động. Đội trưởng cảnh sát với ánh mắt đầy trăn trở, nhìn chằm chằm vào hiện trường. Và rồi, hình ảnh chú chó nghiệp vụ kiên quyết ngồi lì trước chồng bao xi măng, mặc cho người huấn luyện ra sức kéo đi. Nó gầm gừ, ánh mắt không rời khỏi những bao xi măng vô tri vô giác ấy, như thể chúng đang che giấu một bí mật tày trời. Tất cả chứng cứ đều cho thấy đây là tai nạn. Một giọng nói vang lên. Vậy còn nó thì sao? Đội trưởng đáp lại, hất hàm về phía chú chó. Bản năng của nó chưa bao giờ sai. Những bao xi măng được xé toạc. Một vết máu loang lổ. Một chiếc cúc áo. Vụ án tưởng đã khép lại, này mới thực sự bắt đầu. Câu chuyện này được kể trên kênh CA Kể Chuyện. Đừng quên nhấn theo dõi để không bỏ lỡ những vụ án rúng động tiếp theo. Và bây giờ, xin mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi lật lại từng trang hồ sơ của vụ án, để xem làm thế nào một chi tiết bị tất cả mọi người bỏ qua, lại trở thành chìa khóa vạch trần tội ác. Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với CA Kể Chuyện, nơi mỗi dấu vết nhỏ đều biết nói, nơi sự thật dù bị che lấp kỹ càng đến đâu cũng sẽ có ngày phải phơi bày ra ánh sáng. Và người đồng hành không thể thiếu của chúng ta trong mỗi hành trình phá án, chính là Kim, chú chó nghiệp vụ dũng mãnh, người bạn bốn chân với những giác quan mà tội ác không thể nào qua mặt được. Ngày hôm nay, Kim sẽ dẫn dắt chúng ta đến với một công trình xây dựng đầy bụi bặm, nơi một sinh mạng đã đột ngột kết thúc. Một vụ sập giàn giáo, một tai nạn được định sẵn. Nhưng giữa sự hỗn loạn của sắt thép và bê tông, Kim đã tìm thấy một điều bất thường, một sự im lặng đáng sợ mà không một ai để ý tới. Hãy cùng quay trở lại buổi chiều ngày 15 tháng 8 năm đó, dưới cái nắng gay gắt của Sài Gòn, một bi kịch đã xảy ra, khởi đầu cho một chuỗi những sự kiện kinh hoàng nối tiếp. Công trình xây dựng tòa nhà văn phòng Đức Tính nằm ở quận 9, một khu vực đang phát triển sôi động. Tiếng máy móc, tiếng gõ đập, la hét của công nhân đã trở thành một phần âm thanh quen thuộc của khu vực này. Nhưng vào lúc 3 giờ chiều ngày 15 tháng 8, một âm thanh khác đã át đi tất cả. Một tiếng rầm long trời lở đất, theo sau là tiếng la hét thất thanh và một đám bụi khổng lồ bốc lên, che kín cả một góc trời. Giàn giáo ở phía mặt tiền của tầng 5 đã bất ngờ đổ sập, kéo theo hàng tấn sắt thép, ván gỗ và bê tông còn ướt xuống đất. Khi lực lượng cứu hộ và cảnh sát có mặt, hiện trường là một cảnh tượng hỗn loạn và bi thảm. Đội cứu hộ phải mất gần 2 giờ đồng hồ để có thể đưa được thi thể của người bị nạn ra ngoài. Nạn nhân là anh Nguyễn Thành An, 38 tuổi, quản lý và giám sát chính của công trình này. Anh An được biết đến là một người đàn ông hiền lành, tận tụy với công việc và là trụ cột chính của gia đình với vợ và 2 con nhỏ. Cái chết của anh là một cú sốc lớn, không chỉ với gia đình mà còn với toàn bộ công nhân tại đây. Gã chủ thầu, Trần Mạnh Hùng, một người đàn ông trạc ngũ tuần với vẻ mặt bặm trợn nhưng lại tỏ ra vô cùng đau đớn, liên tục đấm tay vào tường. Hùng khóc lóc kể lể với cảnh sát rằng anh An là cánh tay phải của gã, là một người em mà gã vô cùng tin tưởng. Gã cho biết giàn giáo gần đây có dấu hiệu xuống cấp, và chính gã đã nhiều lần nhắc nhở anh An phải cho gia cố lại,
nhưng có lẽ vì công việc quá bận rộn nên anh đã quên mất. Lời khai của một vài công nhân cũng xác nhận điều này. Họ nói rằng có thấy giàn giáo hơi rung lắc mấy ngày nay. Mọi thứ dường như quá rõ ràng. Một tai nạn lao động đáng tiếc do sơ suất trong việc đảm bảo an toàn. Biên bản hiện trường được lập, các nhân chứng được lấy lời khai, và vụ án gần như có thể khép lại với kết luận đã được định sẵn. Đội trưởng Phan Quốc Minh, một sĩ quan điều tra dày dạn kinh nghiệm, người đã chứng kiến không biết bao nhiêu bi kịch, cũng gần như tin vào điều đó. Anh nhìn người vợ của nạn nhân đang ngất lịm đi trong vòng tay người thân, nhìn hai đứa trẻ ngơ ngác chưa hiểu chuyện gì đã cướp đi cha của chúng, trong lòng anh chỉ có một nỗi xót xa. Vụ án này, có lẽ cũng như bao vụ tai nạn lao động khác, sẽ nhanh chóng được giải quyết để gia đình nạn nhân còn lo hậu sự. Thế nhưng, có một thành viên trong đội của anh lại không nghĩ như vậy. Đó là Kim, chú chó nghiệp vụ Edmund Sheffer đã cùng anh Minh vào sinh ra tử qua hàng chục vụ án lớn nhỏ. Theo quy trình, Kim được đưa đến hiện trường một lần cuối cùng, chủ yếu cho nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn, để đảm bảo không còn ai bị kẹt lại dưới đống đổ nát. Kim lượn vài vòng quanh khu vực giàn giáo sập, cái mũi của nó liên tục hít hít, phân tích từng mùi hương trong không khí. Nó đi qua vị trí thi thể anh An được tìm thấy, chỉ dừng lại một giây rồi bỏ đi. Hành động này cũng không có gì lạ, vì ở đó không còn dấu hiệu của sự sống. Nhưng rồi, điều kỳ lạ bắt đầu xảy ra. Thay vì tiếp tục sụt sạo trong đống đổ nát, Kiên đột nhiên ngẩng đầu, đôi tai vểnh lên, rồi nó bắt đầu chạy nước kiệu về phía nhà kho tạm, nơi chứa vật liệu xây dựng chưa sử dụng, cách hiện trường vụ sập gần 20 mét. Nó dừng lại trước một pallet gỗ chứa đầy những bao xi măng mới tinh, được bọc kỹ bằng một lớp nylon dày. Và nó bắt đầu sủa. Những tiếng sủa của Kiên không giống như khi nó phát hiện ma túy hay chất nổ. Đây là những tiếng sủa ngắn, dứt khoát và đầy khẩn cấp. Nó vừa sủa, vừa cào chân trước vào lớp nylon, cố gắng xé nó ra. Một sĩ quan trẻ đi cùng bật cười, nói với đội trưởng Minh, chắc nó ngửi thấy mùi chuột hay con mèo nào trốn trong đó thôi đội trưởng ạ, chỗ này làm gì có gì đâu. Đội trưởng Minh không trả lời ngay. Anh nheo mắt nhìn Kinh. Anh đã làm việc với nó đủ lâu để hiểu từng hành vi, từng tiếng sủa của người đồng đội bốn chân này. Anh biết Kinh không bao giờ hành động vô cớ. Anh bước lại gần, vỗ nhẹ vào đầu Kinh để trấn an nó. Nhưng Kinh không hề dịu lại, nó càng sủa lớn hơn, ánh mắt nhìn anh đầy khẩn khoản, rồi lại quay sang nhìn chồng bao xi măng. Có gì trong đó vậy, Kinh? Anh Minh lẩm bẩm. Người đội trưởng đội cứu hộ đi tới, vẻ mặt mệt mỏi. Không còn ai đâu đội trưởng Minh ơi, chúng tôi đã rà soát kỹ rồi. Chắc con chó của anh nó bị phân tâm thôi. Chúng tôi xin phép rút quân đây. Khoan đã, đội trưởng Minh bất ngờ lên tiếng, giọng anh đanh lại. Cho tôi kiểm tra chồng hàng này. Viên sĩ quan trẻ và cả người đội trưởng cứu hộ đều ngạc nhiên. Nhưng thưa đội trưởng, đó chỉ là xi măng mới nhập về sáng nay thôi. Hóa đơn chứng từ đầy đủ cả. Chủ thầu Hùng vừa xác nhận. Nó không liên quan gì đến vụ sập cả. Ánh mắt của đội trưởng Minh trở nên kiên quyết. Anh không nhìn họ, mà nhìn thẳng vào Kiên, như thể đang tìm kiếm một sự xác nhận cuối cùng. Kiên đáp lại bằng một tiếng gầm gừ khe khẽ, chân trước vẫn đặt lên chồng xi măng. Tôi nói, kiểm tra. Dù có chút khó chịu, lệnh của cấp trên vẫn phải tuân theo. Hai chiến sĩ cảnh sát miễn cưỡng cầm dao rọc giấy, tiến lại xé toạc lớp nylon bọc ngoài. Từng bao xi măng hiệu con voi được dỡ xuống. 10 bao, 20 bao, vẫn không có gì bất thường. Chỉ có mùi vôi vữa nồng nặc đặc trưng. Viên sĩ quan trẻ bắt đầu tỏ ra mất kiên nhẫn. Đã bảo mà đội trưởng, làm gì có. Anh ta chưa kịp nói hết câu thì người đồng đội bỗng khựng lại. Anh ta đang bê một bao xi măng ở lớp gần cuối cùng. Ê, sao bao này có vẻ ẩm ẩm nhỉ?
Đội trưởng Minh bước tới ngay lập tức. Anh ra hiệu cho họ đặt bao xi măng đó xuống đất. Bề ngoài, nó không khác gì những bao khác. Nhưng khi sờ vào, có thể cảm nhận được một vùng giấy hơi mềm và ẩm. Anh Minh cẩn thận lật mặt dưới của bao xi măng lên. Tất cả những người có mặt đều nín thở. Ngay chính giữa mặt dưới của bao xi măng, có một vết ố màu nâu sẫm, loang ra một mảng không lớn, nhưng đủ để nhìn thấy bằng mắt thường. Và từ vết ố đó, một mùi hương tanh nồng rất nhẹ, quyện lẫn với mùi hăng hắc của một loại hóa chất nào đó, xộc lên. Nó gần như bị át đi bởi mùi xi măng, nhưng với những người làm nghề điều tra như đội trưởng Minh, đó là một mùi hương không thể nhầm lẫn. Là mùi của máu đã khô. Và rồi, Kiên lại rên lên một tiếng, nó cúi xuống, dùng mỏm hít nhẹ vào một vật nhỏ xíu, lấp lánh dưới ánh đèn, nằm ngay cạnh vệt máu. Đội trưởng Minh đeo găng tay, cẩn thận nhặt nó lên. Đó là một chiếc cúc áo bằng đồng, loại cúc thường thấy trên những chiếc áo khoác bảo hộ lao động. Anh chợt nhớ lại hình ảnh thi thể của anh An khi được đưa ra ngoài. Chiếc áo khoác anh mặc trên người rách bươm, và hình như nó thiếu mất một chiếc cúc. Bầu không khí xung quanh đặc quánh lại. Tiếng máy móc đã ngừng, chỉ còn tiếng gió lùa qua những khung nhà trống hoác. Cái chết của anh Nguyễn Thành An, từ một tai nạn lao động đáng tiếc, giờ đây đã được phủ lên một bóng đen ghê rợn của sự nghi ngờ. Chiếc cúc áo và vệt máu khô trên bao xi măng mới chỉ là sợi chỉ đầu tiên. Nhưng khi kéo nó ra, đội trưởng Minh không thể ngờ rằng mình sắp phải đối mặt với một rối rắm của lòng tham, sự phản bội và một sự thật còn kinh hoàng hơn cả cái chết của một người. Ngay khi chiếc cúc áo và vết máu được phát hiện, đội trưởng Phan Quốc Minh lập tức ra lệnh phong tỏa toàn bộ khu vực nhà kho chứa vật liệu. Bầu không khí uể oải, mệt mỏi của một vụ tai nạn lao động giờ đây đã được thay thế bằng sự căng thẳng tột độ của một cuộc điều tra án mạng. Đội pháp y được gọi trở lại hiện trường ngay trong đêm. Ánh đèn pha công suất lớn chiếu rọi từng góc của công trình, biến nơi đây thành một sân khấu khổng lồ cho một vở kịch câm đầy chết chóc. Kết quả giám định sơ bộ có ngay sau đó vài giờ và nó xác nhận những nghi ngờ của đội trưởng Minh. Vết máu trên bao xi măng có cùng nhóm máu với nạn nhân Nguyễn Thành An. Chiếc cúc áo bằng đồng hoàn toàn trùng khớp với những chiếc còn lại trên áo khoác của anh. Nhưng chi tiết quan trọng nhất lại đến từ việc phân tích vết ố hóa chất. Đó là aceton và một hợp chất tẩy rửa công nghiệp cực mạnh, loại thường được dùng để xóa sổ những vết bẩn cứng đầu trên sàn bê tông, thậm chí là để tẩy cả sơn. Loại hóa chất này không hề có trong danh sách vật tư của công trình Đức Tính. Điều này có nghĩa là gì? Giả thuyết trong đầu đội trưởng Minh dần trở nên rõ ràng hơn. Kẻ thù ác đã giết anh An ở một nơi khác. Sau đó, hắn đã dùng hóa chất cực mạnh để tẩy rửa hiện trường, xóa đi dấu vết máu. Trong quá trình di chuyển thi thể, có thể là để bọc trong một bao tải nào đó, máu từ vết thương của anh An đã vô tình thấm ra ngoài, dính vào bao xi măng. Chiếc cúc áo có lẽ đã bị đứt ra trong lúc giằng co hoặc khi di chuyển thi thể. Và cuối cùng, để tạo ra một màn kịch hoàn hảo, hung thủ đã đặt thi thể của anh An vào vị trí của giàn giáo rồi tạo ra một vụ sập giả. Vụ sập giàn giáo kinh hoàng không phải là nguyên nhân, nó chỉ là vũ khí cuối cùng để che đậy một tội ác khác. Toàn bộ vụ án đã được lật sang một trang mới. Những lời khai ban đầu của các nhân chứng giờ đây không còn đáng tin cậy. Liệu họ có thực sự thấy giàn giáo rung lắc, hay đó chỉ là một sự tưởng tượng do bị ám thị sau tai nạn? Hay tệ hơn, có kẻ nào đó đã cố tình tung tin đồn này để lái cuộc điều tra đi theo hướng tai nạn? Trọng tâm của sự nghi ngờ giờ đây đổ dồn vào một người, Trần Mạnh Hùng, gã chủ thầu xây dựng. Vẻ mặt đau khổ, những giọt nước mắt cá sấu của gã giờ đây hiện lên trong tâm trí đội trưởng Minh như một sự chế nhạo. Anh ra lệnh triệu tập Hùng đến cơ quan điều tra ngay lập tức. Đồng thời, một nhóm trinh sát khác được cử đi rà soát lại lời khai của tất cả các công nhân. Lần này, cuộc thẩm vấn không còn là để chia buồn, mà là để tìm ra kẽ hở. Và kẽ hở đã xuất hiện.
Một cậu công nhân trẻ, tên Tuấn, người ở lần lấy lời khai đầu tiên chỉ cúi gằm mặt vì sợ hãi, lần này đã can đảm nói ra một chi tiết quan trọng. Cậu ta khai rằng vào khoảng 2 giờ chiều hôm xảy ra vụ án, tức là chỉ 1 tiếng trước khi giàn giáo sập, cậu ta có đi ngang qua văn phòng điều hành tạm của chủ thầu Hùng và nghe thấy tiếng cãi vã rất lớn ở bên trong. Cậu ta nghe không rõ, nhưng có loáng thoáng nghe thấy tên của anh An và những từ như khai khống, rút ruột. Vì quá sợ hãi nên lúc đầu cậu đã không dám khai báo. Chi tiết này như một luồng điện chạy dọc sống lưng đội trưởng Minh. Nó khớp với những gì anh đang suy nghĩ. Không có vụ giết người nào mà không có động cơ. Và động cơ ở đây, rất có thể là tiền. Tại phòng thẩm vấn, Trần Mạnh Hùng vẫn giữ thái độ vênh váo. Gã ngồi bắt chéo chân, khuôn mặt tỏ vẻ khó chịu. Tôi đã nói hết những gì tôi biết rồi. Các anh còn muốn gì nữa? Tôi còn phải lo hậu sự cho thằng An, nó như em ruột của tôi vậy. Đội trưởng Minh đặt tách trà xuống bàn, mắt nhìn thẳng vào Hùng. Anh An chết không phải do tai nạn. Câu nói của anh như một viên đá ném vào mặt Hồ tĩnh lặng. Khuôn mặt của Hùng biến sắc trong một khoảnh khắc rất ngắn, nhưng đủ để đội trưởng Minh nhận ra. Gã Hùng lắp bắp, các anh nói gì vậy? Rõ ràng là sập giàn giáo mà. Chúng tôi tìm thấy máu của anh An trên một bao xi măng trong kho, cách xa hiện trường vụ sập, anh Minh nói tiếp, giọng đều đều nhưng từng chữ như búa tạ. Cùng với một loại hóa chất tẩy rửa công nghiệp không có trong danh mục vật tư của công trình. Anh giải thích sao về điều này, anh Hùng? Mồ hôi bắt đầu lấm tấm trên trán gã chủ thầu. Gã đảo mắt liên tục, cố tìm một lời giải thích. Cái đó, chắc là lúc khiêng xác thằng An ra, anh em lỡ tay làm dính vào thôi. Còn hóa chất thì chắc là tôi mua về để tẩy mấy vết dầu mỡ máy móc, quên chưa khai báo. Chuyện nhỏ mà. Vậy còn cuộc cãi vã giữa anh và anh An lúc 2 giờ chiều thì sao? Đòn đánh này thực sự khiến Hùng choáng váng. Gã không ngờ có người đã nghe thấy. Làm gì có? Ai nói với các anh vậy? Toàn là đặt điều. Tôi và thằng An thân nhau như anh em, cãi vã cái gì chứ? Cuộc đấu trí trở nên căng thẳng. Hùng là một con cáo già, gã liên tục chối tội và đưa ra những lý lẽ bao biện. Dù biết chắc gã có liên quan, nhưng cảnh sát vẫn thiếu một bằng chứng trực tiếp, một thứ có thể kết nối Hùng với hành vi giết người. Quan trọng nhất, họ vẫn chưa biết hiện trường thực sự của vụ án nằm ở đâu. Lúc này, đội trưởng Minh lại nghĩ đến Kiên. Anh có một linh cảm rằng, nếu có ai đó có thể tìm ra nơi anh An trút hơi thở cuối cùng, đó chỉ có thể là người đồng đội 4 chân của anh. Ngày hôm sau, anh Minh đưa Kiên quay trở lại công trình. Lần này, anh không để Kiên tự do tìm kiếm. Anh lấy từ trong túi ra một chiếc áo sơ mi của anh An mà vợ anh đã đưa cho, một chiếc áo còn vương lại mùi mồ hôi của người đã khuất. Anh cho Kiên ngửi chiếc áo và ra hiệu lệnh tìm. Đây là một trong những bài huấn luyện khó nhất, tìm kiếm dấu vết mùi của một cá nhân cụ thể trong một môi trường phức tạp và đầy tạp mùi như công trường xây dựng. Kiên hít một hơi thật sâu, rồi bắt đầu di chuyển. Nó không chạy nhanh, mà đi một cách từ tốn, cái mũi gần như chạm đất. Nó đi qua khu nhà kho, lướt qua cả đống giàn giáo đổ nát. Con đường nó đi hoàn toàn khác với những gì con người suy luận. Cuối cùng, nó dừng lại trước một chiếc container cũ kỹ được đặt ở góc khuất nhất của công trình. Đây là văn phòng làm việc tạm của Trần Mạnh Hùng. Kiên không sủa, nó chỉ đứng đó, dùng chân trước cào nhẹ vào cánh cửa sắt, rồi ngẩng lên nhìn đội trưởng Minh và rên khe khẽ. Đây chính là nó. Hiện trường đầu tiên. Lệnh khám xét văn phòng của Hùng được thực thi ngay lập tức. Bên trong, căn phòng khá gọn gàng. Bàn ghế, giấy tờ, máy tính được sắp xếp ngăn nắp. Không có bất kỳ dấu hiệu nào của một cuộc vật lộn. Nhưng đội pháp y biết họ cần tìm gì. Họ tắt hết đèn, kéo rèm cửa lại,
và phun luminon. Trong bóng tối, cả căn phòng bỗng nhiên sáng rực lên một màu xanh ma quái. Vết máu ở khắp nơi. Trên sàn nhà, dưới gầm bàn, và nhiều nhất là ở khu vực xung quanh chiếc ghế mà Hùng thường ngồi. Kẻ thù ác đã ra tay rất tàn độc, và sau đó đã lau dọn cực kỳ kỹ lưỡng. Nhưng hắn không thể nào qua mặt được khoa học. Tuy nhiên, bằng chứng này vẫn chưa đủ để buộc tội Hùng. Gã hoàn toàn có thể đổ tội cho một kẻ thứ ba nào đó đã sử dụng văn phòng của gã để gây án. Họ cần một vật chứng không thể chối cãi, một thứ thuộc về Hùng tại hiện trường, hoặc một thứ thuộc về nạn nhân mà chỉ có hung thủ mới có thể cất giữ. Trong lúc các nhân viên pháp y đang tỉ mỉ thu thập từng mẫu vật, Kiên lại có một hành động khác. Nó không quan tâm đến những vệt sáng xanh trên sàn, mà tiến thẳng đến bàn làm việc của Hùng. Nó dùng mũi hít vào một ngăn kéo bàn, ngăn kéo thứ hai từ trên xuống, rồi lại nhìn đội trưởng Minh. Anh Minh kéo ngăn kéo ra. Bên trong là một mớ giấy tờ lộn xộn, vài cây bút, một chiếc USB. Không có gì đáng chú ý, anh định đóng nó lại, nhưng Kiên bỗng sủa nhẹ một tiếng, rồi lại hít mũi vào ngăn kéo lần nữa. Anh Minh nhíu mày, nhìn kỹ hơn. Lần này, anh phát hiện ra một thứ nằm kẹt ở góc trong cùng của ngăn kéo. Đó là một vị thuốc ho đã bóc dở, loại viên ngậm thảo dược được bán ở mọi hiệu thuốc. Một vị thuốc ho thì có liên quan gì? Anh Minh cầm nó lên, xoay qua xoay lại. Bất chợt, anh nhớ lại lời khai của cậu công nhân Tuấn. Lúc đó em nghe anh An vừa nói vừa ho dữ lắm ạ, hình như anh ấy bị đau họng. Một ý nghĩ lóe lên trong đầu đội trưởng Minh. Anh lập tức gọi cho vợ của nạn nhân. Chị nhà cho tôi hỏi, dạo gần đây anh An có bị bệnh gì không ạ? Đầu dây bên kia, người vợ sụt sùi, dạ chồng tôi bị viêm họng mấy hôm nay. Anh ấy ho suốt, lúc nào trong túi cũng có vị thuốc ngậm ho thảo dược. Tất cả các mảnh ghép đã khớp vào nhau. Khi đội trưởng Minh đặt vị thuốc ngậm ho đó lên bàn thẩm vấn, khuôn mặt của Trần Mạnh Hùng trắng bệch như một tờ giấy. Anh An bị đau họng, đội trưởng Minh bắt đầu dựng lại câu chuyện, anh ấy vào văn phòng của anh để nói chuyện, có lẽ là về những khuất tất trong việc nhập vật tư. Anh ta vừa nói vừa ho, và có lấy thuốc ra ngậm. Hai người đã cãi nhau rất to. Và trong một phút mất kiểm soát, anh đã dùng một vật nặng có lẽ là chiếc chặn giấy bằng đá trên bàn của anh, để tấn công anh An. Anh đã lau dọn hiện trường, vứt bỏ mọi thứ của nạn nhân, nhưng anh lại quên mất vị thuốc ho mà anh ta vô tình để lại, và nó đã nằm kẹt trong ngăn kéo bàn của anh. Có đúng không, anh Hùng? Trần Mạnh Hùng không trả lời. Gã chỉ thở dốc, hai tay nắm chặt lại. Sự im lặng của gã chính là lời thú tội. Khi biết rằng mình không thể chối cãi được nữa, gã bất ngờ gầm lên như một con thú bị thương, lao về phía đội trưởng Minh. Là nó ép tao. Thằng khốn đó nó dám vu khống tao. Cuộc vật lộn diễn ra nhanh chóng. Hùng bị các sĩ quan cảnh sát quật ngã xuống sàn, đôi tay bị còng chặt ra sau lưng. Khi bị áp giải đi, gã vẫn ngoái đầu lại, ánh mắt đỏ ngầu nhìn đội trưởng Minh đầy căm hận. Vụ án dường như đã được giải quyết. Kẻ thù ác đã bị bắt. Nhưng trong lòng đội trưởng Minh vẫn còn một chút lấn cấn. Động cơ thực sự là gì? Vu khống ư? Một người như anh An, vì sao lại phải vu khống Hùng? Và bí mật gì trong việc khai khống vật tư lại lớn đến mức khiến Hùng phải ra tay giết người để bịt miệng? Bắt được Trần Mạnh Hùng mới chỉ là bóc đi lớp vỏ đầu tiên của một âm mưu thối nát. Lý do thực sự khiến Hùng phải ra tay tàn độc với người quản lý trung thành của mình, và bí mật mà Nguyễn Thành An đã phát hiện ra trước khi chết, mới chính là phần kinh hoàng nhất của vụ án, một sự thật sẽ được phơi bày trong chương cuối cùng. Việc bắt giữ Trần Mạnh Hùng vì tội giết người chỉ là cánh cửa đầu tiên được mở ra. Đội trưởng Phan Quốc Minh biết rằng lời gầm gừ giận dữ nó vu khống tao của Hùng không phải là lời của một kẻ bị oan, mà là lời của một con thú bị dồn vào chân tường,
tức giận vì con mồi đã phát hiện ra hang ổ của nó. Động cơ không thể đơn giản là một cuộc cãi vã về việc rút ruột công trình vài trăm triệu đồng. Mạng người, đối với những kẻ như Hùng, có giá cao hơn thế. Bí mật mà anh Nguyễn Thành An nắm giữ, chắc chắn phải kinh khủng hơn rất nhiều. Một tổ công tác đặc biệt được thành lập để đào sâu vào sổ sách của công ty xây dựng Đức Tính. Và những gì họ tìm thấy đã khiến ngay cả những điều tra viên dày dạn kinh nghiệm nhất cũng phải sửng sờ. Công ty của Hùng không chỉ đơn thuần là khai khống vật tư để kiếm lời. Đó là một cỗ máy rửa tiền khổng lồ và tinh vi. Hàng loạt hợp đồng mua bán vật liệu xây dựng được ký kết với những công ty ma, với giá trị bị đội lên gấp 5, thậm chí gấp 10 lần giá trị thực. Những dòng tiền bẩn từ các hoạt động phi pháp như cờ bạc, cho vay nặng lãi, và buôn lậu được hợp thức hóa thông qua những hóa đơn, chứng từ giả mạo này. Tòa nhà văn phòng Đức Tính chỉ là một trong nhiều dự án được Hùng sử dụng làm bình phong. Gã đã biến những công trình xây dựng thành những chiếc máy giặt, tẩy trắng cho hàng trăm tỷ đồng tiền bẩn trong suốt nhiều năm. Và anh Nguyễn Thành An, một người quản lý mẫn cán, trung thực và quá tỉ mỉ, đã vô tình phát hiện ra sự thật này. Vốn là người có chuyên môn, anh nhận ra sự bất thường khi chất lượng của sắt thép, xi măng không tương xứng với số tiền khổng lồ được ghi trên giấy tờ. Ban đầu, anh nghĩ đó chỉ là sự gian lận thông thường. Nhưng khi anh âm thầm đối chiếu các chứng từ và phát hiện ra những công ty đối tác đều không có thật, anh đã hiểu rằng mình đang phải đối mặt với một con quái vật lớn hơn rất nhiều. Trong phòng thẩm vấn cuối cùng, đối mặt với những bằng chứng không thể chối cãi về hoạt động rửa tiền, Trần Mạnh Hùng đã hoàn toàn sụp đổ. Gã không còn gào thét hay chối tội. Gã ngồi đó, một người đàn ông trung niên với mái đầu đã điểm bạc, thân hình đồ sộ giờ đây trông thật thảm hại. Gã bắt đầu kể, giọng đều đều và vô hồn. Vào buổi chiều định mệnh đó, anh An đã vào văn phòng của gã. Anh không hề lớn tiếng. Anh chỉ lặng lẽ đặt một tập tài liệu lên bàn. Đó là tất cả những bằng chứng về các hợp đồng ma, các dòng tiền ảo mà anh đã tự mình thu thập được. Anh nói với Hùng rằng anh không thể nhắm mắt làm ngơ, rằng những gì Hùng đang làm không chỉ là ăn cắp, mà là đang tiếp tay cho tội ác, đang phá hoại cả một xã hội. Anh cho Hùng một lựa chọn, tự thú hoặc anh sẽ mang tất cả ra cơ quan công an. Đối với Hùng, đó không phải là một lựa chọn. Đó là một bản án tử hình cho toàn bộ sự nghiệp và cả mạng lưới tội phạm đứng sau gã. Trong cơn hoảng loạn tột độ, khi nhìn thấy sự quyết tâm không lay chuyển trong đôi mắt của người quản lý trung thành, gã đã mất hết lý trí. Lòng tham và nỗi sợ hãi đã biến gã thành một con quỷ. Gã đã vớ lấy chiếc chặn giấy bằng đá cẩm thạch trên bàn và tấn công anh An từ phía sau khi anh quay người định rời đi. Phần còn lại của câu chuyện là một chuỗi những hành động che giấu tội ác đầy man rợ và tính toán, từ việc lau dọn hiện trường, di chuyển thi thể, cho đến việc dàn dựng một vụ sập giàn giáo. Gã đã nghĩ rằng mình đã tạo ra một màn kịch hoàn hảo, một tai nạn không một kẽ hở. Gã đã tính toán được mọi thứ, trừ một điều, gã không thể tính toán được lòng trung thành và khứu giác của một chú chó nghiệp vụ. Gã không thể ngờ rằng, một vết máu nhỏ và một chiếc cúc áo vô tình vương lại có thể lật đổ cả một đế chế tội phạm mà gã đã xây dựng. Vụ án khép lại. Trần Mạnh Hùng và toàn bộ đường dây rửa tiền của gã đã bị đưa ra ánh sáng, đối mặt với sự trừng phạt của pháp luật. Nhưng với đội trưởng Minh, chiến thắng này lại có một vị đắng. Công lý đã được thực thi, nhưng một người tốt đã phải chết. Một người vợ mất chồng, hai đứa con mất cha. Vài ngày sau, khi mọi thứ đã lắng xuống, đội trưởng Minh ngồi một mình trong văn phòng, bên ngoài trời đang mưa. Kiên nằm ngoan ngoãn dưới chân anh, thỉnh thoảng lại ngẩng lên nhìn chủ như thể cảm nhận được nỗi buồn của anh. Anh Minh nhìn vào tấm ảnh của gia đình anh An trên bàn làm việc. Anh An không phải là cảnh sát, không phải là anh hùng được ca tụng. Anh chỉ là một người bình thường, một người chồng, người cha muốn làm điều đúng đắn. Và anh đã trả giá cho sự đúng đắn đó bằng cả mạng sống của mình. Anh đã có thể im lặng,
nhận một khoản tiền bịt miệng và sống một cuộc đời giàu sang. Nhưng anh đã không làm vậy. Lòng tham của Trần Mạnh Hùng là vô đáy, nhưng lòng chính trực của Nguyễn Thành An còn sâu hơn thế. Chủ nhật tuần đó, đội trưởng Minh lái xe đến Nghĩa Trang thành phố. Anh thấy vợ con anh An đang đứng trước ngôi mộ mới đắp. Anh không đến gần, chỉ lặng lẽ đứng từ xa. Kiên ngồi bên cạnh anh, im phăng phắc. Một lúc sau, khi gia đình họ đã rời đi, anh mới cùng Kiên tiến lại gần. Trên bia mộ là tấm ảnh một người đàn ông có nụ cười hiền hậu. Đội trưởng Minh đặt một bó hoa cúc trắng xuống. Anh đứng đó một lúc lâu, không nói gì. Bất chợt, Kiên nhẹ nhàng bước tới, nằm xuống ngay trước ngôi mộ. Nó không sủa, không rên rỉ. Nó chỉ nằm đó, đôi mắt màu hổ phách nhìn vào tấm bia đá. Rồi nó ngẩng đầu lên trời, tru lên một tiếng dài, trầm và đầy ai oán. Tiếng tru của nó không phải là sự hung dữ của một con thú săn mồi, mà là một khúc ca tiễn biệt, một lời chào đầy tôn kính dành cho một người đàn ông dũng cảm mà nó chưa từng gặp mặt, nhưng lại có thể cảm nhận được nỗi oan khuất. Tiếng tru của Kiên vang vọng giữa không gian tĩnh lặng của nghĩa trang, như một lời khẳng định sau cùng, rằng tội ác dù được che đậy tinh vi đến đâu, thì sự thật và công lý, bằng cách này hay cách khác, cuối cùng vẫn sẽ tìm được đường để lên tiếng. Nếu câu chuyện về sự dũng cảm của anh Nguyễn Thành An và lòng trung thành của chú chó nghiệp vụ Kiên đã chạm đến trái tim quý vị, đừng ngần ngại bày tỏ cảm xúc của mình bằng cách nhấn nút like và chia sẻ video này đến với bạn bè và người thân. Mỗi một lượt đăng ký kênh của quý vị chính là nguồn động lực to lớn để CA kể chuyện tiếp tục mang đến những vụ án chấn động, những câu chuyện về cuộc đấu tranh giữa ánh sáng và bóng tối. Xin hãy nhấn nút theo dõi và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ câu chuyện nào trong tương lai. Xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại.